bạn đang nghe bài thơ Bếp Lửa của nhà thơ bằng Việt. Một bếp lửa trườn vờn sương sớm, một bếp lửa ấp yêu nồng đường, cháu thương bà biết mấy nắng mưa lên bốn tuổi cháu đã quen mùi khói năm ấy là năm đói mòn đói mỏi bố đi đánh xe khô rạc ngựa gầy chỉ nhớ khói hun nhèm mắt cháu nghĩ lại đến giờ sống mũi còn cay tám năm ròng cháu cùng bà nhóm lửa tu hú kêu trên những cánh đồng xa khi tu hú kêu bà còn nhớ không bà bà hay kể chuyện những ngày ở huế tiếng tu hú sao mà tha thiết thế mẹ cùng cha công tác bận không về cháu ở cùng bà bà bảo cháu nghe bà dạy cháu làm bà chăm cháu học nhóm bếp lửa nghĩ thương bà khó nhọc tu hú ơi chẳng đến ở cùng bà kêu chỉ hoài trên những cánh đồng xa năm giặc đốt làng cháy tàn cháy rụi hàng xóm bốn bên trở về lầm lùi đỡ đần bà dựng lại túp lều tranh vẫn vững lòng bà dặn cháu đinh ninh bố ở chín khu bố còn việc bố mày có viết thư chớ kể này kể nọ cứ bảo nhà vẫn được bình yên rồi sớm rồi chiều lại bếp lửa bà nhen một ngọn lửa lòng bà luôn ủ sẵn một ngọn lửa chứa niềm tin dai dẳng lận đận đời bà biết mấy nắng mưa mấy chục năm rồi đến tận bây giờ, bà vẫn giữ thói quen dậy sớm, nhóm bếp lửa ấp yêu nồng đượm, nhóm niềm yêu thương khoai sắn ngọt bùi, nhóm nồi xôi gạo mới sẻ chung vui, nhóm dậy cả những tâm tình tuổi nhỏ, ôi kỳ lạ và thiêng liêng bếp lửa giờ cháu đã đi xa có ngọn khói trăm tàu có lửa trăm nhà niềm vui trăm ngà nhưng vẫn chẳng lúc nào quên nhắc nhở sớm mai này bà nhóm bếp lên chưa